Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Vớt lên ruộng này lấy gì ra cái nước. Vớt lên mùi lắm. Chicken. Cắt đi mà. Còn cái này chưa thì nó này còn cá hơn. Cái ban bao chủ cái ban. Trước điểm này, cho các nguyên liệu vào tô, công việc này rất dễ dãi. Và đây là cách giải quyết của gì? Mình đã trộn bánh tráng vào trong Có trả lời thì mình sẽ công việc cho người hỏi quên đi. là cái gì này luôn nhá. Con đi, con nó đổ cái này về. Con đi, cho con thử trộn. Chuyển đều ra. Để đây. Con đi trộn bánh tráng này nhá. Có gì mẹ? Có gà viên. Có gà viên. Đi không quen mặt đâu. Tôi khó rồi.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.